Qua câu 45. Trong không gian OXYZ cho điểm A 211, gọi P là mặt phẳng chứa trục OI sao cho khoảng cách từ A đến B là lớn nhất. Phương trình của B là. Như vậy trong không gian OXY cho điểm A là 211, mặt phẳng P là mặt phẳng chứa trục OI. Khoảng cách từ A đến B là lớn nhất, có nghĩa là cái mặt phẳng này nó đi qua cái trục OI cố định em, và nó xoay quanh cái trục OI á. Khi mà nó xoay nè, nó xoay là khi đó là cái khoảng cách mà từ A cho đến mặt phẳng P này á, nó lớn nhất là khi nó vuông góc với mặt phẳng P. Còn khi cái mặt phẳng P này nó quay lên đây, thì khoảng cách nó vuông góc đây nên nó ngắn lại. Nếu nó quay quanh trục OI, nó quay lên nữa thì nó lên sát A luôn, nó chứa A luôn. Như vậy khoảng cách mà từ A cho đến mặt phẳng P mà lớn nhất á là khi A nó chiếu vuông góc vào trục OI này, là khoảng cách lớn nhất, đó là KA. Như vậy điểm A này mình chiếu vô cái trục OI thì nó thành gì? Điểm A mà chiếu vô trục OI á, thì khi mình chiếu vào trục OI thì nó chỉ còn cái giá trị Y thôi, còn X cũng bằng 0 mà Z cũng bằng 0. Cho nên mình có cái điểm K này là 0, Y là 1, cho nên là 1, 0. Và khi đó là KA chính là vectơ pháp tuyến của mặt phẳng P. KA chính là vectơ pháp tuyến mặt phẳng P, và mặt phẳng P này nó đi qua điểm K. Như vậy mình có này vectơ KA này, N. K là lấy A trừ đi K là 2 trừ 0 là 0, là 2. 1 trừ 1 hết là 0. 1 trừ 0 là 1. Rồi có KA rồi. Đi qua điểm K là 0, 1, 0. Như vậy mặt phẳng P của mình là 2 qua điểm K này, 2x trừ 0 cộng 0 y trừ 1. Rồi cộng cho 1 z trừ 0 bằng 0. Như vậy đây là 2y, này mất rồi bỏ, cộng z, cái này 2 nhân 0 là 0. Như vậy 2y cộng z bằng 0. 2y cộng z bằng 0. Ồ, sao không có đáp án của em? Vậy sai chỗ nào rồi? Cho điểm A là 211, B là chứa trục OI sao cho khoảng cách từ A đến B là lớn nhất. Chỗ này 2x trên gì có 2 không? 2x cộng z bằng 0. 2x cộng z bằng 0, cho đây, đây 45D. Rồi, ta qua câu số 46 nhé. Câu 46 của em. Cho hàm số bậc 4 y bằng fx, biết rằng gx bằng log của fx có bảng biến thiên như sau. Biến thiên đây, đi xuống đây, lên đây, xuống đây, cực tiểu đây, cực đại đây và cực tiểu đây. Nhớ rằng là log của 12 này là bằng 2,48, lớn hơn 1 nè. Log của 199 trên 16 thì bằng 5,2, cũng lớn hơn 1. Log 4 thì bằng 1,38 là lớn hơn 1. Cho nên mình có gx nên là lớn hơn 1. Để tí nữa mình có cái dữ kiện để mình làm. Diện tích hình phẳng giới hạn với các đường thẳng y bằng f phẩy x và y bằng g phẩy x thuộc khoảng nào dưới đây? Thì khi tìm diện tích hình phẳng giới hạn hình phẳng giới hạn của các đường này á, thì ta phải tìm phương trình tương giao của hai cái hàm số này để ta tìm được cái cộng của nó. Rồi bây giờ tao đi bắt đầu cái câu này bằng từ chỗ là gx bằng log của fx. Gx này bằng log của fx. Log chính là cơ số e, đây này, e mũ gx sẽ bằng fx. E mũ gx. Rồi như vậy từ nay ta suy ra được f phẩy x. E mũ u là bằng e mũ u. Rồi nhân cho u phẩy tức là g phẩy. Rồi ta đi tìm phương trình tương giao nè. Phương tương giao giữa f phẩy và g phẩy bằng g phẩy.
tương đương đây f phẩy x bên đây g phẩy x nhân e mũ g x, e mũ g x. Cái g phẩy x ta chuyển qua bên này thì trừ cho g phẩy x là nó bằng 0. Đây ta nhóm cái g phẩy x này lại, còn đây là e mũ g x phải trừ cho 1. Thì đây ta mới để ý này, e mũ gx, e là một số mà lớn hơn 1 rồi, mà mũ gx mà g của mình đây là cũng lớn hơn 1, cho nên e mũ gx nó lớn hơn 1 trừ 1 thì nó đâu có thể bằng 0 được, cho nên cái chỗ e mũ gx bằng 0 là vô nghiệm, cho nên ta chỉ có cái g phẩy bằng 0 thôi. G phẩy bằng 0 có nghĩa là gx nó đạt cực trị. Khi nó đạt cực trị thì mình nhìn đây, cực trị đây, cực trị đây, cực trị đây, thì nghiệm của nó là x1, x2, x3. Như vậy đây mình sẽ có nghiệm là x1, x2, x3. Rồi, như vậy người ta biểu diện tích hình phẳng giới hạn bởi đường y bằng f phẩy x và y bằng g phẩy x. Thì mình sẽ có nè, mình có f bằng nguyên hàm tích phân đi từ x1 cho đến x2 của f phẩy x trừ g phẩy x. Rồi dx cộng cho tích phân đi từ x2 cho đến x3 của f phẩy x trừ g phẩy x dx. Rồi mà f phẩy x á, nguyên hàm của f phẩy x thì bằng f bằng fx, bằng fx cao, đây là gx đi từ x1 cho đến x2 fx x2 cho đến x3. Rồi fx mình có gx của x2 này, của x1 này là bằng log 12, gx của x2 là bằng log 199/16, gx của x3 là bằng log của 4, còn fx á, thì là bằng e mũ gx. Và ta biết một điều là e mũ của log 12, e mũ của log 12 là nó là ra 12. Rồi e mũ của log 199/16 này thì ra 199/16. Rồi e mũ của log 4 thì bằng 4. Như vậy ta thấy là fx trên là bằng cái số này, số, còn gx thì nó lại bằng log. Như vậy ta sẽ bằng đây. Chỗ này là x2 nhưng mà chỗ này là 199. Trừ đi gx là trừ log của 199 trên 16. Rồi trừ cho x1 vô fx1. fx1 là e mũ log 12 là 12. Rồi trừ cho x1 vô gửi đây là bằng log 12. Rồi cộng cho x3 thế vô đây fx3. fx3 là e mũ gx trở thành số 4 này, trừ cho gx là g tại đồn g của số 3 x3 này là bằng log 4, trừ cho đây fx2 là 199/16, trừ cho gx2 là bằng log. Như vậy cái này mình bấm máy tính ra, mình bấm máy tính ra các em.
Mình bấm máy tính ra nó là 37,707. 7,707 như vậy đó và thuộc 78 các em. Đáp án B. Như vậy câu 46 mình là đáp án B. Đó. Nó rất là phức tạp đó các em. Nhưng mà mình nắm được một điều là Fx là bằng E mũ Gx. Mà E mũ của cái lốc á chính là bằng, ví dụ E mũ lốc 12 thì sẽ bằng 12. E mũ lốc của 4 là bằng 4. Đó. Thì từ đó thì từ đây mình chỉ cần thế số vô thôi, mình từ cái bảng biến thiên này mình ráp số vô đây, mình bấm máy tính ra. Nó lâu nó mệt là do cái bấm máy tính thôi. Rồi như vậy mình qua câu 47 nha. Câu 47 các em. Thì mình phải biết được là cái này. Z mô đun của Z bình sẽ bằng Z mô đun của Z bình. Mô đun của Z bình là mô đun bằng mô đun Z bình sẽ cùng bằng là x bình cộng y bình, với Z là bằng x cộng y. Còn một cái nữa là Z cộng 4y, mô đun của Z cộng 4y là đây là cái đoạn này thì nó bằng mô đun của Z ngang trừ 4y là cái đoạn này. Đó, mình phải nắm ý này mới làm được. Vì Z mà cộng 4y thì đây vector này cộng vector ra vector đây, Z ngang thì nó đối xứng với Z qua trục hoành bên đây, rồi trừ cho 4y thì lại đi xuống đây ra đây, thì xét về tam giác bằng nhau thì cái cạnh này sẽ bằng cạnh này, cho nên mô đun của Z cộng 4y là bằng mô đun của Z ngang trừ 4y. Rồi nắm hai cái đặc điểm đó là ta đi vào bài toán này được. Thì người ta cho gì? Ta cho là Z bình là bằng 2 lần Z bình nè, bằng 2 lần Z trừ Z ngang. Mà Z bình thì nãy mình nói rồi, đây là bằng Z bình phương bằng x bình cộng y bình. Chỗ đây là x cộng y rồi trừ cho x trừ y. Như vậy chỗ này nó sẽ bằng, trong này nó 2 lần y. Nhưng mà chỗ này nó sẽ bằng 4 y em. Đó, như vậy mình sẽ có nè là sẽ bằng 4 y. Rồi mình để đây được một cái dữ kiện nè. Cái dữ kiện thứ hai là đây, trị tuyệt đối của Z cộng 4 nhân cho Z ngang cộng 4y, trị tuyệt đối của Z trừ 4y tất cả bình. Thì chỗ đây hồi nãy mình nói rồi, thì mình sẽ biến cái Z ngang, đây người ta cho Z ngang cộng 4y, thì tương tự thì Z ngang cộng 4y thì nó cũng bằng Z ngang trừ 4y đúng không? Z ngang cộng y đó đúng rồi, mà nãy mình đã tính rồi mà, tính đây rồi. Rồi thì mình thay cái này là bằng Z. Đây là cái Z ngang cộng 4y. Nếu vậy thì Z ngang cộng 4y thì nó lại lên đây. Còn Z trừ 4y thì nó lại đi xuống đây. Thì đường nào thì hai cái cạnh này nó cũng bằng nhau thôi. Thì chỗ này mình sẽ có nữa là Z trừ 4y nó cũng bằng Z ngang cộng 4y. Đó, như vậy về hình học là mình sẽ nhìn, mình sẽ thấy nhiều điều lắm. Rồi như vậy thì mình thay cái Z ngang cộng 4y này bằng Z trừ 4y. Và đây là tích trị tuyệt đối của một tích, thì là một tích của hai trị tuyệt đối thì mình sẽ có nè. Này ghi gọn luôn này, cái nhảy. Mình làm gọn không nha. Cái này là trị tuyệt đối nè,
z cộng 4 nè, rồi nhân cho z x ngang cộng 4y, mình chuyển thành là z trừ 4y, rồi mình chuyển vế này qua luôn là trừ z trừ 4y tất cả bình bằng 0. Rồi ta đặt nhân tử chung, nhân tử chung là z trừ 4y, đây là z cộng 4, rồi trừ cho z trừ 4y. Đây phương trình của một tích thì đây nó sẽ có z trừ 4y bằng 0, hoặc là cái này bằng 0, có nghĩa là z cộng 4 nó bằng, mà chuyển vế qua thì bằng thì từ đó z trừ 4y. Rồi z trừ 4y có nghĩa là z đây là x cộng y, x cộng y trừ 4y tức là x, thì đó x bình cộng y trừ 4 tất cả bình bằng 0. Đó. Rồi đây là z là bằng x, như vậy chỗ này là x cộng 4 tất cả bình cộng y bình, cho nên là bằng x bình cộng cho y trừ 4 tất cả bình. Rồi từ đây mình nói khai triển tiếp, mình phải khai triển tiếp các em. Đối với cái x bình phương cộng y trừ 4 tất cả bình phương này á, là hai số bình phương mà cộng lại bằng 0, có nghĩa là mỗi một số sẽ bằng 0. Đó, mình sẽ có đó nè, như vậy mình sẽ có tương đương nè. X bằng 0 và ở đây bằng 0 tức là y bằng 4. Còn đối với phương trình đây là mình khai triển ra sẽ x bình nè cộng 4 cộng 8x nè cộng 16 nè, đẳng thức nè, cộng y bình nè, bên này là x bình nè cộng y bình nè trừ 8y nè cộng 16 nè. Như vậy bên này có x bình, bên này có x bình bỏ nè, y bình có y bình bỏ nè, 8x nè 8y bỏ nè, như vậy chỉ còn lại là gì? Không, bên này 8x để lại 8x, 16 bỏ. Như vậy bên này mình có 8x, bên này là trừ 8y. Đó, như vậy đây mình sẽ có là x bằng 0, y bằng 4. Cái này là một cặp rồi các em, một cặp này. Cái này x bằng trừ y, hoặc là đây là y bằng trừ x cũng được. Rồi mình mới thế vô đây nè, thế vô chỗ này thì mình sẽ có nè x bình cộng cho trừ x bình bằng 4. Đây trị tuyệt đối của đó. X bình cộng x bình là bằng 2x bình. Cái này cũng là x thôi. Đó. Mình bình phương hai vế lên là mình có 4x bình, 4x cũng 4. Mình chuyển vế qua, mình rút 4x bình ra còn là x bình trừ 4. Chỗ đây sẽ là chỗ đây bằng 0 cho nên x bằng 0. Chỗ đây bằng 0 tức là x bình phương bằng 4, có nghĩa là x bằng cộng trừ 2. Và ta thế vào lại chỗ này thì ta sẽ tìm được là y. Nhưng mà người ta hỏi là gì? Người ta hỏi có bao nhiêu mà. Người ta hỏi có bao nhiêu cặp giá trị mà. Cho nên ta đâu cần thế, ta chỉ tính ra được bao nhiêu cặp giá trị thì ta nói thôi các em. Đây. Họ hỏi là có bao nhiêu số phức, có nghĩa là 3 có bao nhiêu cặp ý đi á. Thì đây mình thấy là có 4 nè. Mình thấy đây một cặp nè. Đây 3 cặp, ở đây một cặp nữa là 4 cặp. 4 cặp như vậy là thì câu 47 mình là câu B.
Nó cũng phức tạp đấy anh em, rất là phức tạp đó. Ta tiếp tục với câu 48 các em. Cho tất cả các số thực xy sẽ cho 8 mũ 9 trừ y bình lớn bằng a mũ 6x trừ logarit cơ số 2 của a mũ 3 với mọi số thực dương a. Giá trị nhỏ nhất của vi thức b bằng x bình cộng y bình trừ 6x trừ 8y là. Thì đối với cái bài này là mình có thể logarit hóa hoặc là mũ hóa em. Thì có nhiều cách giải lắm. Thì đây thầy có thể giải bằng cách là thầy lấy logarit hóa, lấy logarit cơ số 2 của hai vế. Cơ số 2 là lớn hơn 1 cho nên nó không thay đổi cái dấu này nha. Không thay đổi cái dấu mà lớn hơn bằng này. Đâu rồi. Không thay đổi cái dấu lớn hơn bằng này. Thì câu 48 nè. Lấy logarit cơ số 2 của 8 mũ 9 trừ x y bình sẽ lớn hơn bằng logarit cơ số 2 6x trừ logarit cơ số 2 của a mũ 3. Thì 8 này á là chính là 2 mũ mũ 3 lên. Cái đây logarit cơ số a của 2 này là mình đẩy cái số mũ này ra phía trước nè. Nó ra 6x nè. Trừ logarit cơ số 3 này mình đẩy ra phía trước luôn là 3. Logarit cơ số 2 của a. Rồi còn lại đây là logarit cơ số 2 của a. Đó. Rồi mình tương đương tiếp. Đây á thì mình cái logarit cơ số 2 của cái mũ 3 nhân 9 trừ y bình này chính là bằng 3 nhân 9 trừ y bình, đây mình làm nó luôn là bằng 27 luôn đi. Trừ cho 3 y bình lớn hơn bằng 6. OS nè trừ 3 của 2 của a. Đó. Nhưng mà tôi để cho gọn thì tôi đặt t bằng này cho nó gọn bớt đi. T là bằng logarit cơ số 2 của a. Đó. Mà t là hàm số logarit thì t này nó đi từ trừ cuối cùng đến cộng cuối cùng. X nè, y nè. Nhưng mà t này là nó thuộc r. Thì đây mình sẽ có là 27 trừ 3y bình 6x trừ 3t nhân cho t. Năm mươi bảy trừ 3 y bình nên là 6 xt trừ 3 t bình. Rồi mình chuyển béo qua này, chuyển béo qua thì mình sẽ có là 3 t bình trừ 6 xt rồi cộng 27 trừ 3 y bình lớn hơn bằng 0. Thì đây là phương trình bậc 2 đối với t. Mình coi x, y là những tham số thôi. Và t này nó thuộc r, tức là chạy từ trừ cuối cùng đến cộng cuối cùng. Có nghĩa là cái phương trình này nó lớn bằng 0 với mọi t. Thì cái này mình đã học hồi lớp 10 rồi. Nếu mà phương trình nó lớn hơn 0 với mọi t thì đây là hàm bậc 2 thì nó phải như thế này. Đúng không? Như thế này có nghĩa là nó vô nghiệm. Phải nó như thế này. Có nghĩa là delta nhỏ không nè. Delta bằng 0 này. Nhưng mà cái hai cái mũi tên nó đi lên thì là a nó lớn hơn 0. Thì cái chỗ này mình sẽ tương đương lại là a là lớn hơn 0. Delta đây mình lọc delta phase cho nó nhanh. Delta phase nhỏ hơn bằng 0. A là 3 thì lớn hơn 0 là luôn đúng rồi.
Còn delta thì bằng delta phase là bằng b phase bình là 9 này, 3x này bình lên là 9x bình nè, trừ AC nè, rồi trừ 3 nè, nhân cho 27. Đó. Nhỏ hơn bằng 0. 9x bình 3 nhân 27 là 81. Rồi nhân vô là 9 y bình nhỏ bằng 0. Mình đơn giản cho 9 đi. X bình này đơn giản cho 9 còn là 9. Như vậy mình sẽ có là nhỏ hơn bằng 9. Rồi bây giờ người ta phải hỏi là P bằng x bình cộng y bình trừ 6x trừ 8y là mà giá trị nhỏ nhất của nó là bao nhiêu. Thì đến đây mình có thể áp dụng Bunyakovsky hoặc là mình làm hình học lại được em. Thì thầy có thể trình bày cho các em hai cách luôn cũng được. Nếu mà Bunyakovsky thì mình sẽ có này. Bunyakovsky thì nó nhanh gọn hơn. Người ta có V này x bình cộng y bình trừ cho 6x. Đó. 6x cộng 8y nhỏ bằng 6 bình cộng 8 bình nhân x bình cộng y bình. Và cái này 6 bình 636 8864 cộng lại 100. X bình cộng y bình thì nó lại bằng 9 đây. Như vậy 6x cộng 8y thì nhỏ bằng căn này ra là 30. Thì con B này ông sẽ nhỏ hơn bằng x bình cộng y bình là nhỏ bằng 9 rồi. Nhỏ bằng 9 đây. Đây trừ 30 nữa. Như vậy là ông nhỏ hơn bằng 21. Trừ 21. Trừ 21. Trừ 21 nha. Trừ 21 trên đây câu đi 48 đi. Hoặc nữa ta có thể giải bằng phương pháp hình học của em. Hình học nó vẫn được. Phương pháp hình học là người ta cũng hay giải. Phương pháp hình học này. Học đâu rồi? Phương pháp hình học thì mình sẽ giải như thế nào? Nếu mà giải bằng phương pháp hình học thì mình sẽ có nè. Phương pháp hình học người ta có x bình bằng 9. Người ta thấy đây có cái đường tròn đây. Đây là 3 nè. Còn cái B mình á bằng x bình cộng y bình nó sẽ bằng x bình trừ đi 2 nhân 3 nhân x cộng cho 9 rồi cộng cho y bình rồi trừ cho 2. 2 nhân 3 là 6 này em. Trừ cho 2 nhân 4 nhân y cộng cho 16. Mình cộng 9 cộng 16 ra thì mình phải trừ 9 trừ 16 ra. Cái này nó sẽ bằng trừ 25. Đó. Và x trừ 3 bình cộng x trừ 4 bình này á là chính là đoạn mình gọi cái điểm y là 34 này, 3 lên nè, 4 này. Ngay đây. Thì cái đây là sẽ là IM. Thì cái B này là bằng IM này trừ cho 25 mà nó nhỏ nhất là bao nhiêu? Thì mình thấy cái M này nó chạy xuống tới đây nè.
thì cái m mình nó dài nhất, đúng không? Khi mà cái m nó chạy lên đây, cái m là nó thuộc cái đường tròn này mà, nó thuộc cái đường tròn này nè, đường tròn đây nè, tức là cái đường tròn là maximum đó. Maximum của ở đây là hình tròn, mình tính cái vòng tròn như là maximum rồi. Thì m nó chạy đến đây là cái độ dài này nè, nó là lớn nhất, mà muốn nhỏ nhất thì nó phải chạy tới đây nên thì nó mới nhỏ nhất. Đây là 3, đây là 4 này, thì cái cạnh lớn này là bằng 5, mà đây là bằng 3 rồi, như vậy cái cạnh nhỏ nhỏ này là bằng 2 đó. Thì cái đoạn này là 2, đây là 2 nè, nhưng mà đây là bình phương cho nên này là 2 bình phương, trừ 25 thì nó sẽ bằng 21. Như vậy nó nhỏ hơn bằng 2, trừ 25 là nó nhỏ hơn bằng trừ 21. Thì đây là cách dùng hình học. Rồi, đó là ta xong được cái bài số câu 48. Bây giờ ta qua câu số 49, còn 1-2 câu nữa đi. Câu 49 thì tao lý luận nha các em, tao lý luận thôi. Đây, có bao nhiêu giá trị nguyên dương của tham số m để hàm số y bằng trị tuyệt đối của x mũ 4 trừ mx bình phương trừ 64x có đúng 3 cực trị. Thì để cho nó có đúng 3 cực trị, đây là một hàm số mà hàm số trị tuyệt đối, thì tí nữa thì thầy sẽ giải thích kỹ. Bây giờ mình cứ xét cái hàm số ở trong này đây. Mình xét cái hàm số trong này, xét cái hàm số là y bằng x mũ 4 trừ mx bình trừ 64x, thì ta suy ra y phép của mình sẽ bằng 4x3 trừ 2mx trừ 64. Thì muốn tìm giá trị cực trị thì ta phải cho nó bằng 0. Rồi, thì đây là một phương trình mà ta phải cô lập cái m nữa nha, được chưa? Phải cô lập với m. M của mình sẽ bằng m ở đây là bằng 4x mũ 3 này, chuyển này qua đây nè là bằng 2mx này bằng 4x mũ 3 chia 2x nè, rồi trừ chuyển này qua đây là 2mx chuyển qua là trừ 64. M của mình sẽ bằng 2x bình, cho nên là cộng trừ cái đó, trừ cho 32 x. Rồi, bây giờ mình xét hàm số gx là bằng, thì mình sẽ g phẩy này mình đảo hàm nó sẽ ra 4 x, này mình đảo hàm nó sẽ ra là 1 trên x bình trừ 1 x bình là thành cộng. Đó. Là nó là nó bằng luôn, là bằng đó. Mà g phẩy nếu là 0 bằng 0 á, thì tương đương với cái tử này nó bằng 0. Rồi, x mũ 3 của mình sẽ bằng trừ 8. Như vậy tương đương với x của mình sẽ bằng trừ 2, căn bậc 3 của trừ 8 là trừ 2. Rồi mình lập cái bảng biến thiên. Trừ 2. Mình thấy đây không này là nó không có xác định nha. Trừ 2 đây. Trừ 2. Thì mình thấy nghiệm của nó trừ 2 thì y phẩy sẽ bằng g phẩy
Này G phẩy. G là nó bằng không nè, bên này là nó dương thì số A nó dương này, cho nên đây dương này, đây âm này, âm số đi xuống nè, số đi lên. Và khi x bằng không á thì chỗ này nó bằng không á, thì mình chia xuống nó sẽ vô cùng, nhưng mà chỗ này là cộng vô cùng nè. Ở bên này nó cũng dương luôn. Đây là từ vô cùng đến cộng vô cùng. Thì x bằng trừ 2 thì gx nó sẽ bằng mấy đây? Trừ 2 mình thấy vô đây là sẽ là 4, 4 nhân 2 là 8. Cho nên trừ 2 là 16, 6 8 24. Thì đây là một cái phương trình tương giao giữa m và gx. Thì m mình nè, m mình nó nằm dưới số 24 này thì cái y phẩy của mình nè là nó có một nghiệm thôi, tại cái đường này đi xuống đây. Nhưng mà từ số 24 thì 24 ngay 24 thì nó sẽ có một nghiệm kép và một nghiệm đơn. Y phẩy nó có một nghiệm kép và một nghiệm đơn thì nó cũng giống như một nghiệm đơn thôi, như vậy nó có một cực trị. Và khi mà nó nằm ở trên đây nè, m ở trên đây thì nó sẽ có 3 cái nghiệm đơn, thì nó sẽ có 3 cực trị đó. Thì bây giờ mình mới xét này, mình mới xét từng trường hợp một, mình mới nhìn vô đây mình mới xét này. Phương trình của mình là x mũ 4 x mũ 4 trừ mx bình trừ 64x. Thì mình thấy khi mà x nó bằng cộng trừ vô cùng thì chỗ này nó bằng cộng trừ vô cùng đúng không? Cộng trừ vô cùng thì mình thấy đây nè, nó đi từ cộng trừ vô cùng ở trên này nè, nó đi xuống qua số 0 này. Tại sao nó qua số 0? Bởi vì cái phương trình này nó có một nghiệm bằng 0, nó bằng tương đương nè. Nhưng mà cái nghiệm này là nghiệm đơn, tại vì cái nghiệm này không có nghiệm không có nghiệm không thì chỉ có nghiệm đơn thôi. Sẽ đi qua đây thì trong trường hợp mà nó có 3 nghiệm phân biệt á, y phẩy nó có 3 cực trị thì nó sẽ có như thế này. Đây là fx, nhưng mà đây người ta xét cái nó trị tuyệt đối của fx thì kiểu này nó phải ta lật ngược cái phần này lên thì nó sẽ là đây, cái này đi xuống ngược đây này, xuống vào đây đó. Như vậy đây là trị tuyệt đối, trị tuyệt đối của fx đây. Thì ta thấy trị tuyệt đối của fx đây nó có một cực trị này, 2 cực trị, 3, 4, 5. Ở trong khi đề bài người ta cho là chỉ có 3 cực trị thôi, yêu cầu chỉ có 3 cực trị thôi, thì cái này là bỏ rồi, không được rồi. Thì trường hợp thứ hai nó cũng sẽ có 3 cực trị, là trường hợp này. Cái cực trị này 5 nhưng mà cực trị 2 cực trị này dương thì sao? Đó, thì mình cũng đây là fx, trị tuyệt đối của fx thì mình phải lật ngược cái này lên, mình lật ngược cái phần âm này mà, cái phần dương thì mình không có lật nữa. Thì mình thấy đây là 1, 2, 3, 4 cũng là 4 cực trị, này 5 cực trị, và cái này cũng bỏ luôn. Là trường hợp như thế này thì mình cũng lật ngược cái phần âm này lên, đây là fx thì nó cũng 1, 2, 3 rồi 4 rồi 5 cực trị, như vậy mình bỏ. Như vậy đối với cái chỗ mà 3 cực trị này là mình không dùng rồi, nhưng mà 2 cực trị, 1 cực trị thì được. Ngay chỗ 24 này với là nghiệm kép nghiệm đơn này, một nghiệm đơn, một nghiệm kép, thì chỗ nghiệm đơn này không có cực trị thì chỗ bên này nó có một cực trị nghiệm đơn, cái nghiệm đơn thì nó vẫn có một cực trị, cho nên mình vẫn chọn là m bằng 24 này, hoặc là m nhỏ hơn bằng 24. Đây, khi nó có một cực trị thì mình
đây fx đây, mình đưa này lên đây thì mình thấy nó có 3 cực trị. Như vậy mình chỉ cần xét y phẩy là được rồi, không cần phải xét tới y. Mình chỉ cần xét trường hợp này là được rồi, có một cực trị là được, hoặc là có một nghiệm đơn một nghiệm kép của y phẩy á. Đây có một nghiệm đơn một nghiệm kép của y phẩy thì m mình sẽ là nhỏ hơn bằng 54, được chưa? Rồi nhỏ hơn bằng 54. Mà đây người ta nói là có bao nhiêu giá trị nguyên dương của m. Nguyên dương thì nó phải lớn hơn không, tức là đi từ 1. M của mình là đi từ 1 cho đến 24 là bằng 24 trừ 1 rồi cộng 1. Như 24 giá trị như vậy câu A, 49 là A. Rồi 49 là A nha. Rồi qua một câu 50 nữa. Đó, mình nắm cái ý để mình làm thôi, mình nắm ý rồi mình phát triển thêm. Bây giờ câu 50. Trong không gian khối GZ cho mặt cầu S tâm Y142 bán kính bằng 2. Gọi MN là 2 điểm lần lượt thuộc hai trục OX, OY sao cho đường thẳng MN tiếp xúc với S. Đồng thời mặt cầu tứ diện ngoại tiếp tứ diện OI MN có bán kính là bằng 7/2. Gọi A là tiếp điểm MN của S và giá trị AM nhân AN là bằng bao nhiêu? Rồi bài này mình sẽ làm như thế này. Thì tôi thấy là MN là 2 điểm thuộc OX OY. Như vậy M nó sẽ có tọa độ là x thôi, mình gọi là A00. Chiếu vô này x y bằng 0 với bằng 0, M có tọa độ là A00. N là nó thuộc trục OY cho nên nó là 0B0. Còn y của mình là có tâm y là 142. Mà cái đường thẳng này nó tiếp xúc với đường thẳng này nó thuộc mặt phẳng OXY này, nó tiếp xúc với cái hình cầu này, thì có nghĩa là nơi mình tiếp xúc này mình hạ xuống thì IA này phải vuông góc với OXY. Rồi IA mà mình vuông góc OXY tức là tọa độ của A này chính là hình chiếu của Y xuống OXY, thì nó sẽ có tọa độ là chiếu xuống thì nó mất cái Z đi thôi, nó bằng 142 thì chiếu xuống thành 140. Rồi và cái đặc điểm nữa là mình thấy là AN nó sẽ song song với nó nôm na là nó thẳng hàng với là AM. Người ta có AM này sẽ bằng cái tờ AM sẽ bằng lấy M trừ A là này là bằng A trừ 1 rồi 0 trừ 4 là trừ 4 rồi 0 rồi AN lấy N trừ A là 0 trừ 1 là trừ 1 rồi B trừ 4 rồi 0. Vì AM này song song với AN nên các cái tọa độ nó có tỷ lệ với nhau, để mình có A trừ 1 trên âm 1 bằng âm 4 trên B trừ 4, cho nên mình tương đương là A trừ 1 nhân B trừ 4, âm 1 nhân âm 4 là bằng 4. Rồi mình có một cái biểu thức nên để đây đó. Rồi cái biểu thức thứ hai là người ta cho cái gì? Người ta cho là đồng thời mặt cầu ngoại tiếp tứ diện OIMN có bán kính là 7/2. Thì vì cái hình OMN này là hình vuông, cho nên cái đường tròn mà của cái hình cầu mà tiếp xúc với tứ diện OIMN này có cái tâm là nó nằm trên mặt phẳng IMN. Bởi vì đây là tam giác vuông này, tam giác vuông mà tâm nó đi qua đường tròn mà đi qua tam giác vuông là tâm nó nằm ở trung điểm này này. Và cái mặt phẳng IMN này vuông góc với lại OI, có nghĩa là cái tâm của mặt cầu nó phải nằm trên cái mặt phẳng IMN này.
và cũng là tâm của cái đường tròn mà ngoại tiếp cái tam giác IMN này luôn. Như vậy theo cái chương trình lớp 10 trước thì chúng ta học là mình thấy là diện tích tam giác nè, IMN nè, S nè, tam giác IMN. Thứ nhất là nó bằng đường cao nhân đáy chia 2. Đường cao là IA, đúng không? IA nhân MN chia 2. Rồi S tam giác IM N nó bằng là ABC chia 4R. ABC nghĩa là IN IN này nhân IM này, nhân MN này chia cho 4R này. Rồi từ đây mình nó suy ra được là gì? Hai cái tam giác này bằng nhau. IA nhân MN chia 2 sẽ bằng IN nhân IM nhân MN chia cho 4R. MN là ta bỏ này. R này người ta cho là 7/2. 7/2 đây. IA này á, IA này ta cho là có bán kính này. Ta cho IA này là bằng 2 nè. Đó, bằng 2 thấy vô đây nè. Như vậy 2 chia 2 bằng 1 nè. 4 nhân 7/2 cái là bằng 14 nè. Phải IM nhân IN này là bằng 14 không? Mình bình phương này luôn. Bằng 14 bình phương là 196. Tại sao mình bình phương? Bởi vì bình phương mình được dễ tính hơn là IN bình này. IN bình sẽ bằng IN bình mình sẽ lấy tọa độ là 0 trừ 1 và 1 trừ 1 bình phương này. Rồi B trừ 4 này. Rồi 0 trừ 2 này là trừ 2. Rồi IN nè. Cái này là bằng tính luôn đi. 1 bình phương là 1, 2 bình phương là 4. Như vậy là bằng mấy đây? Bằng B trừ 4 cộng cho 5. Trừ 4 bình cộng cho 5. Rồi IN bình nè. IM bình. Cái bằng lấy cái này chữ này là bằng A trừ 1. 0 trừ 4 là trừ 4 bình. 0 trừ 2 là trừ 2 bình. Sẽ bằng A trừ 1 bình. 4 16 cộng 4 là 20. Rồi mình thế cho chỗ này. Thế cho chỗ đó mình sẽ có là B trừ 4 cộng 5 sẽ bằng A trừ 1 tất cả bình phương cộng 0 nhân là bằng 196. Rồi bây giờ từ cái chỗ đây nè, từ cái chỗ này ta mới suy ra được là B trừ 4 bằng 4 trên A trừ 1. B trừ 4 bình. Rồi như vậy ta thế vô chỗ này, thế đây vào đây là 16 trên A trừ 1 bình cộng cho 5 như vậy. Tới đây ta coi cái A trừ 1 bình này là giống như một x á, ta bấm máy tính, ta bấm là 16 trên alpha x, alpha x bình cũng được, rồi cộng 5 rồi nhân cho alpha x bình rồi cộng 20 bằng 196 thì ta bấm shift can ra, shift show ra thì nó sẽ ra là A trừ 1 bình này sẽ bằng 8. A trừ 1 bình bằng 8, mình thấy ngược ở đây nữa là B trừ 4 bình sẽ bằng 16 trừ chia cho 8 được 2. Rồi
Mà người ta tìm hỏi gì, ta hỏi là giá trị AM nhân AN bằng bao nhiêu đó. Rồi AM nhân AN bằng bao nhiêu thì mình đi tính AM bình phương cho nó dễ. AM bình phương này là bằng lấy M trừ A, lấy M trừ A là A trừ 1, rồi 0 trừ 4, 0 trừ 4 là trừ 4, rồi 0 trừ 0 hết rồi. Là chỗ này là bằng mấy đây? Là 8 nè, cộng cho 16 nè, là 24. Rồi AN bình, AN bình thì bằng lấy 0 trừ 1 và trừ 1 bình, B trừ 4 bình. 0 trừ 1 là 1, B trừ 4 bình là bằng 2, là bằng 3. Như vậy AM nhân AN bằng căn của 24 nhân cho 3, căn của 24 nhân 3 là bằng 6 căn 2 đó. Như vậy đáp án của mình là 6 căn 2 là bằng câu C, 50C. Đó là câu số 50. Như vậy 10 câu sau này nó rất là nặng, thời gian rất là nhiều, và mình làm phải có khoa học, có các bước sao cho nó khoa học, thời gian nó gọn ra thì mới được, chứ không là không kịp đâu em. Thì đó là hoàn thành được cái đề rồi, đề thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2022 2023. Và rồi thầy sẽ có thời gian rảnh, thầy sẽ làm tiếp tục những cái đề thi thử năm nay luôn, chuẩn bị bước vào thi rồi tới đây luôn. Và còn có thời gian thì thầy sẽ làm những cái đề năm trước nữa cho các em. Rồi xin chúc các em ôn thi rất là hiệu quả nhé. Xin chào tạm biệt.